mọi thằng bắt mọi lớn mở rồi ấy mới lên thằng anh một kia lấy rồi người em dặn lương ba lỡ giờ tia kia phải chứa rồi cho có cây luôn tía đặt cái ngon cái nón tia là hốt được chung nia ấy chờ nó đã micro cái gì muốn đặt hai luôn micro cái gì đâu bị lắm à rồi anh ăn cá anh ngon đập đưa tay ra chạy mở ra cái này cái chi bây giờ vẫn à tốt bây giờ hết vậy đã hơn á bao trong này lúc cái đó đọc đi để hai xe mấy con sợ hay chi à nó này của ảm ly lâu chưa của ảm lưu thú á một tính là ảm ly lại thầy ta tiêu với thầy vui mày lên trong nó này bao là chờ mình nia đây lên hai con bò thầy mua cho chờ mua cho dành đấy nha
Tính mấy. Em lên nói gì?